Thưa ông có thể cho biết tên và ông đang sinh sống ở đâu ạ? Thưa cô, tôi bút hiệu là Huy Phương và tên thật là Lê Nghiêm Kính, sinh năm 1937 tại Huế trong một gia đình mà thân phụ tôi, anh em tôi, anh chị em tôi đều là nhà giáo. Hiện nay tôi định cư tại Hoa Kỳ từ năm 1990 và hiện sinh sống tại thành phố Irvine, tiểu bang California. Vâng, thưa ông thì ông đã gia nhập quân đội vào quãng năm nào và cấp bậc cuối cùng của ông là gì? Thưa cô, tôi xuất thân là nhà giáo. Tôi tốt nghiệp trường quốc gia sư phạm và sau đó được bổ nhiệm ra dạy học tại trường Trung học Nguyễn Hoàng ở địa đầu giới tuyến ở tỉnh Quảng Trị. Năm 1962, tôi động viên vào khóa 16 sĩ quan trực bị Thủ Đức. Ra trường tôi được thuyên chuyển về nhà chiến tranh tâm lý và sau đó đổi thành cục tâm lý chiến. Tôi làm biên tập viên báo chí và phát thanh cho quân đội và sau đó tôi tốt nghiệp một khóa sĩ quan thông tin báo chí tại Hoa Kỳ. Và từ đó tôi là giữ chức vụ tổng thư ký cho 2 tờ báo của quân đội là Chiến sĩ Cộng hòa và Tiền Phong. Cho tới năm 1973, tôi được thuyên chuyển về Trung tâm huấn luyện quân Trung và giữ chức vụ trưởng phòng tâm lý chiến và chính huấn. Tháng 4 năm 1975, tôi bị tập trung đi tù cả hai miền Nam Bắc trong vòng 7 năm. Ra tù năm 1982 và đến 90 thì được chính phủ Hoa Kỳ coi như là thuộc diện tị nạn và qua sinh sống tại Hoa Kỳ. Tôi đã qua năm California năm 90, năm 93 tôi qua Virginia vì vấn đề sinh sống và năm 98 tôi trở lại California sống cho tới bây giờ. Hiện nay đã về hưu cho nên tôi lại được tham gia vào những công việc về truyền thanh truyền hình. Tôi là biên tập viên của tờ Người Việt California và là host của chương trình Huynh đệ Chi binh của đài SBTN. Cảm ơn cô. Thưa ông thì ông lập gia đình năm nào và ông có bao nhiêu người con? Thưa tôi lập gia đình sau khi đi ra dạy học được vài ba năm. Tôi lập gia đình năm 60 và tôi có 3 người con tất cả, 1 trai và 3 gái. Tuy nhiên đến hôm nay tôi chỉ còn 1 trai 2 gái thôi. Thưa ông thì năm 1975 lúc đó thì là một nhà báo quân đội thì cái việc mà ông bị bắt nó như thế nào hay là nó xảy ra sao mà ông phải vào nhà tù? Thưa cô, đúng ra là tôi giả từ cái nghề báo chí quân đội từ năm 73. Năm 75 tôi đang là trưởng phòng tâm lý chiến của Trung tâm huấn luyện quân Trung thì cũng phụ trách một số anh em cựu quân nhân, cho nên tôi rất có trách nhiệm. Và cho tới ngày cuối cùng khi mà một cái máy bay Hỏa Long bị rớt ở phi trường Tân Nhất và Nguyễn Thành Trung ném bom Dinh Độc Lập thì sau đó tình hình càng ngày càng găng, cho nên tôi đã tập hợp anh em lại và tôi ra lệnh giải tán, ai lo công việc đó, vì tôi không muốn giữ các anh em lại trong đơn vị, sợ có thể nguy hiểm tới tính mạng. Và sau đó tôi trở về nhà ở Sài Gòn. Và cho tới ngày 25 tháng 6 năm đó thì cũng như các sĩ quan và quân kháng chiến Việt Nam Cộng Hòa, tôi phải trình diện, bắt buộc phải trình diện để đi tù. Thì tôi bị giam tại Hóc Môn và Long Giao hơn 1 năm và sau đó được đi tàu sông Hương ra Bắc. Chúng tôi lên ở Hải Phòng rồi lên Hoàng Liên Sơn rồi sau đó chuyển tù về trại Bắc Thái và Nghệ Tĩnh. Thì tổng kết lại tôi đã ở ngoài Bắc 5 năm và trước khi ra Bắc 1 năm ở miền Nam và sau khi ngoài Bắc trở về tôi ở tù ở trại Rừng Lá Z30D 1 năm nữa và tôi ra tù năm 82. Thưa ông, như vậy là tổng số bao nhiêu trại tù ông đã đi qua? Thưa thì khoảng 3-4 trại tù thôi. Thì những cái trại đó cũng thường hồi đầu là ra tại Hoàng Liên Sơn, còn hồi đó là Yên Bái đó. Mà sau năm 1979 thì khi mà Trung Cộng đánh vào biên giới miền Bắc thì chúng đưa tôi về trại Bắc Thái. Lúc đó bắt đầu qua công an và sau về là Nghệ Tĩnh rồi sau về Z30D. Thì tổng cộng là gọi là 5 địa điểm nhưng mà nhiều trại tù thì nhiều trại tù. Thưa ông thì trong suốt cái thời gian 7 năm tù đó, đặc biệt là thời gian miền Bắc đó, thì ông đã được bị đối xử như thế nào, ông có thể chia sẻ không ạ? Thực tình thì nếu có một sự so sánh thì tôi so sánh những trại tù trong Nam đó.
Thường thường người ta cho rằng là ở tù trong ngoài Bắc là vì xa nhà cho nên khắc nghiệt hơn, nhưng mà tôi sau 7 năm tù tôi quan niệm khác. Ở trong Nam á, là do những cái tên cái tù địa phương cho nên họ có những cái hận thù, họ trả thù. Còn miền Bắc thì tuy nhiên như vậy nhưng mà nó gần Hà Nội, nó gần Trung ương, cho nên tương đối cái nề nếp nó ít có sự trả thù. Và nếu như là đói làm việc nhưng mà cũng hà khắc, nhưng mà chưa có tình trạng mà giết người không có bằng án hay là bắn người một cách tự nhiên như ở trong Nam. Đó là điều tôi muốn so sánh các trại tù giữa Nam và Bắc. Thì cũng như mọi người có thể là cái thời gian tù đầy là một cái định mệnh của đất nước, cho nên mọi người cũng cố gắng cho nó qua chuyện. Nhưng mà hy vọng về là không, chúng tôi không bao giờ có hy vọng về. Cho đến ngày mà được đọc tên ra tù đó thì tôi cho là một cái điều ngạc nhiên và may mắn. Cho nên tôi nghĩ rằng tù và cái ám ảnh đó cho tới bây giờ nhiều đêm cho tới qua nước Mỹ đã hơn 30 năm nay tôi vẫn nằm mơ ở trong trại tù cộng sản, những cơn ác mộng mà nghĩ rằng mình không bao giờ có ngày về. Thưa ông, vì sao ông nghĩ như vậy ạ? Tại vì tôi đã thấy đã tù không có bản án và không có một cái ngày nào mà người ta là có quyết định. Nó cái tình trạng nó mập mờ, nó một sự giam cầm cố hữu. Cho nên nếu mình biết suy nghĩ mà mình đừng có lạc quan lắm thì mình thì coi như hết đời mình rồi. Nhưng mà thưa cô cũng như thưa quý vị là may mắn thì tôi nghĩ rằng ra tù sau 7 năm tương đối cũng còn trẻ và cũng còn được, cuối cùng còn được nước Mỹ cho đến đây với tính cách là tị nạn, cũng còn sống, còn làm được một đôi điều, nuôi con lớn, thì tôi đó cũng là cái điều may mắn. Thật tình trong suy nghĩ của một người, nếu như anh là một người bại trận và mất cái người thắng trận là cộng sản thì anh đừng có hy vọng là một có ngày về, hy vọng được đối xử một cách nhân đạo và công bằng. Thưa ông, nói là ông đã từng tù hơn 7 năm như vậy, lúc mà ông đi trình diện người ta có nói là ông sẽ phải đi bao lâu, hoặc giả là họ có một cái phiên tòa để cho ông biết là cái ngày về của ông là ngày nào hay không? Thưa cô, đối với cộng sản thì gọi là án tập trung là một cái loại hình tù không có bản án. Tất nhiên cứ tập trung anh lại thì một kỳ tập trung thì người ta quyết định là 3 năm, 6 năm, 19 năm. Mà nói thì nói có sự hiểu biết vậy thôi, chứ không có một cái bản luật nào, một cái sắc luật nào để nói là cái bản án tập trung trong 3 năm hay 6 năm hay 9 năm. Cho nên theo cái lối ngôn ngữ của cộng sản là cứ an tâm học tập, khi nào tốt thì về. Cho nên đừng có bao giờ nghĩ mình học tập tốt hay mình làm việc cho tốt để được về. Bằng chứng là những người làm anten ở trong trại tù, những người làm việc cực lực, bán sống bán chết, cuối cùng những người đó lại lâu hơn tôi. Và cũng đừng tin tưởng là cái chức vụ của mình thì mình có một sự so sánh, một cái chính sách nào đó để nói rằng với cấp bậc này thì ở tù bao lâu, với những cái chức vụ kia ở tù bao lâu. Cái đó hoàn toàn sai. Mình là với cái tâm của một người tự do miền Nam để mà phán xét hay là nhận định những cái gì cộng sản làm, những cái điều đó đều sai hết. Tức là không có nguyên tắc, không có và đến cái ngày về thì họ cũng có báo cho ông như thế nào, ông có thể kể cái ngày về? Cái ngày đó là cái ngày nói là sẽ có danh sách để tha những người về. Thì hôm đó thật tình tôi cũng khai bình, tôi lười, tôi thấy cái chuyện mà ra ngồi giữa sân rồi thì gọi tên có người về, thì tôi nằm trở lại trong nhà, nằm trên cái vòng đu đưa. Thì khi mà tan hàng đó thì anh em về nói là mày có tên đi, thì sau đó làm một vài thủ tục rồi để chờ tự do tí, rồi chờ ngày về thôi. Họ có báo gia đình để đến đón Dạ không? Làm gì có chuyện đó chị. Thì tôi về thì cũng được mấy chục đồng để đi xe ra đón một cái xe từ Phan Thiết về Sài Gòn. Thì họ thấy tôi cố tình mặc bộ đồ tù để cho mình nhận xét coi thế đồng bào miền Nam đối với những người tù cải tạo trong một kép, đối với những người tù thì họ có cái ý nghĩa sao. Thì khi tôi lên xe thì mọi người đều có vẻ là quan tâm và có một sự, có thể nói một sự nể nang.
Và sau đó lại nhưng họ không lấy tiền xe tôi. Thì về bến xe Bình Triều, sau đó tôi đi xô về nhà. Thì ở nhà cũng không biết. Tôi bước vào nhà thì tôi thấy thật là một hoang tàn, những cái chỉ biết phòng khách hồi xưa, những bức tranh cũ không còn, bàn ghế salon còn đã bán. Rồi cái đặc biệt của cái miền Nam sau khoảng năm 80 tới 85 á, là tất cả mọi nhà cái phòng khách tôi là ám khói, là vì hồi đó bắt đầu không có than, phải thắp bằng củi, có khi là củi tươi, đi lượm lạc, đi quét rác về hộ. Cho nên cái phòng khách nhà tôi lúc đó nó ám khói. Đó là cái cảm giác đầu tiên và nhận xét đầu tiên khi tôi bước chân vào nhà. Thưa ông thì khi trong tù đó là cái gì kinh khủng nhất đối với ông trong suốt thời gian hơn 7 năm? Thưa cô và thưa quý vị, cái kinh khủng không phải là làm việc nhiều hay là không phải đói, tại vì tôi chấp nhận cái chuyện đó rồi. Ngay bọn cán bên cộng sản cũng đói. Nhưng mà cái kinh khủng của tôi là kinh khủng, tôi gọi là cái thưa cô, tôi nghĩ cái kinh khủng ở trong tù có nghĩa là cái gì mà làm thắc mắc, đau đớn nhất. Cái đó tôi cho cũng không là cái đói. Cái đói thì ai cũng đói, bộ đội cũng đói, mà dân miền Bắc hồi đó cũng đói. Ở nhà vợ con chúng tôi vẫn đói, cho nên cái đói tôi vẫn nghĩ là có thể chịu được. Và cái làm việc thì mình cũng cố gắng sức lắm. Gọi là nước sông công tù làm, cái đó tôi làm. Cái kinh khủng đối với tôi, ám ảnh tôi vậy là những cái cuộc ngồi đồng. Ngồi đồng có nghĩa là cái danh từ chúng tôi đặt cho những cái buổi tối mà sau khi làm việc rồi, sau khi vào phòng rồi, thì cả đội ngồi lại tập họp để mà phê bình kiểm thảo, để mà moi móc tồi tình nhau ra. Cái đó là cái ghê gớm. Một cái chính sách cộng sản nó làm cho con người vì miếng ăn mà phải sâu xé, phải tranh đấu, phải chì xiết ngay chính những người chiến hữu của mình. Và họ nghĩ như vậy là họ có thể có được thêm một vài cân bắp, cân ngô trong cái phần lương thực của họ, nhưng mà sự thật là không phải. Thì cái đó tôi cho cái đau đớn nhất. Tìm cách, mọi cách sâu xé ra. Anh sao anh lại làm lề mề lao động như vậy? Anh không tích cực, anh không tin tưởng vào cách mạng đại khái. Mà những cái điều đó không phải là những tên cán bộ ngoại giao nói mình, mà chính anh em mình nói với mình. Cái đó theo tôi, một người có lương tâm, cái đó làm tôi đau đớn nhất. Tại vì con người đó, khi mà không có lon có lá, khi trở lại trần truồng, đau đớn như ngoài một người khác, thì tất cả những cái xấu, cái bản chất xấu nó lộ ra. Rồi tranh chấp, rồi chửi bới, rồi moi móc nhau để mà cho cái cuộc sống được sống của mình. Lại có như trong trại tù thường có những anh hùng, nhưng mà không thiếu những người như vậy. Cho nên tôi cho cái đó đau đớn nhất là của tôi trong trại tù là những cái điều mà tôi chịu đựng từ anh em, từ những người làm đội trưởng, làm thi đua văn hóa, nhưng mà lại vì cái chính sách cộng sản cho nên chèn ép anh em. Rồi có thể nói là tìm mọi cách để hại nhau dưới cái bóng, được che bởi cái bóng của những tên cán binh cộng sản. Tôi cho đó cái điều có thể tôi cho cái điều tôi nhớ mãi. Thưa ông thì bao nhiêu ngày thì phải làm cái điều đó một lần hay là mỗi ngày? Thưa hàng tuần, hoặc là có những cái biến cố gì cần phải học tập. Đó, thì những cái ngày đó cũng có những ngày mà phải đến hội trường học tập. Thì những ngày đó thì không có tính cách kiểm thảo và những học và là đường lối chủ trương thôi. Thì ngày đó phải đi lao động. Nhưng mà cực hình nhất là những cái buổi tối, trời thì lạnh, ngồi co ro, những ngọn đèn lù mù mà nhìn anh em như những hồn ma bóng kế để mà phê bình kiểm thảo nhau những cái công việc lao động xảy ra trong ngày. Thưa ông thì ở trong trại tù, ở cái mức độ chèn ép đến tận cùng như vậy, con người ta lộ ra những cái bản năng nó như thế. Nhưng mà nếu mà ông nghĩ gì về những người cầm tù mình, những người làm nên những cái chính sách đó? Thưa, cái kẻ thắng trận nào cũng tìm cách kiềm chế người tù, nhưng mà cái trại tù cộng sản theo tôi học tập được hai chuyện là kết hợp cái chính sách trại tù của Liên Xô và của Trung Quốc, cho nên phải nói là nó ghê gớm. Nó không buộc người ta phải khai báo, mà nó dùng chính sách bao tử là cái ăn. Khi người ta no, người ta có rượu bia, có cà phê thì người ta nói chuyện chính trị.
Còn khi người ta đói, người ta chỉ nói một điều: ăn, thế thôi. Cho nên cái đó tôi thấy là một chính sách rất là quỷ quyệt của chế độ cộng sản. Không ai nói chính trị, không ai có tham vọng để mà thay đổi, không có ai tham vọng chống đối. Lại nhiên trong chúng ta cũng có những cái người có tinh thần bất khuất như vậy, những người mà vượt trại. Nhưng mà số đông là vì cái ăn nó ám ảnh tận cùng. Cho nên ngay bản thân mình cũng chịu sự yếu đuối đó. Nhiều đêm tôi nằm thấy tôi đang ăn một tô phở, thì thức giấc thấy miệng mình mà còn nhai nhóp nhép. Cái đó cái đáng thương của một con người không thua gì một con vật. Và khi một chế độ đã đưa một con người tới mức đó thì nhiều khi nó tiêu tan cái ý chí. Đó là cái điều mà tôi cảm nhận cái đau đớn hèn hạ nhất của con người. Thưa ông thì gia đình ông có đi thăm bao giờ không, đặc biệt là những 5 năm ông ở ngoài Bắc ạ? Cái 5 năm ở Bắc thì dân tôi chỉ có ra thăm một lần, khoảng sau 4 năm. Thì cái đói, cái buồn lắm đó. Hôm đó có một người bạn thăm nuôi có cho tôi một cục kẹo đường đó, nó bằng cái đầu ngón tay thôi. Thì tôi ngầm cái viên kẹo đó vào mà tới nước mắt tự nhiên tôi ứa ra. Không phải tôi háu ăn, tôi thèm cục kẹo đó, nhưng tôi thấy cuộc đời sao nó thê thảm như vậy. Nhưng mà tôi đã nói với chị, trở lại với chị, là cái chuyện đói khổ với chuyện làm lụng đó, nó không quan trọng bằng cái phẩm giá con người bị hạ xuống thấp. Thưa ông thì khi mà thấy vợ mình lặn lội đường xa, chắc chắn là những ngày tháng đó chắc là người vợ của ông cũng không có giàu có gì, và lúc bây giờ cái cách đi, những cái phương tiện đi đường từ trong Nam và ra ngoài Bắc cũng không có dễ dàng gì. Thì cái cảm tưởng đầu tiên của ông khi nghe rằng có vợ mình đến thăm và lúc gặp người vợ mình và lúc chia tay như thế nào, ông có thể chia sẻ không? Thưa cô, lại có những đi ở tù mà có người thăm nuôi đem cho mình một vài thức ăn thì ai lại cũng mừng, như là gặp vợ con. Sau 5 năm biền biệt, chỉ biết là tôi, chức vụ cuối cùng tôi là trưởng phòng tâm lý chiến. Tôi không nói quân đội là tham nhũng, nhưng mà cái ngành chiến tranh trị thì phải nói là không có gì ăn. Cho nên gia đình phải nói là sau khi không có đồng lương là sa sút tay không. Và tôi cũng phải người buôn bán, cũng phải người cho tôi và người làm ra nhiều tiền, hay là có một cái gọi là bọc lọc gì, cho nên phải nói là gia đình hoàn toàn tuyệt vời. Đến nỗi khi ra đi thì tôi nghe kể lại bà vợ tôi, bà ngồi, bà đun của trong bếp, bà khóc. Tại vì chỉ biết cái người vợ lính ngày xưa thì coi như lệ thuộc hoàn toàn, như là người đàn bà Việt Nam lệ thuộc vào hoàn toàn vào chồng, cái nên chồng đi tù thì coi như hụt hẫng, không biết làm gì để nuôi con. Thì năm đó đứa con đầu tiên tôi học để thực để lục gì đó, rồi cái chợ xe đạp chở con đi học để đạo được, rồi làm gì mà ăn, trong nhà thì bán hết rồi, mà đi ra chợ trời thì không có vốn. Rồi vợ tôi phải đi bán xăng ngoài đường, hay là làm những cái đi, con tôi phải đi hút cái than ở những cái vựa than về để thổi. Nhưng mà tôi thấy buồn nhất là cái chuyện thăm nuôi, tại không có tiền đi xe. Cho nên hôm đó có một người bà con giới thiệu với nhà tôi một cái xe chở hàng. Cái xe chở hàng đó, cái phần trên nó có cái nóc mà có cái cửa nhỏ nhìn đến trước cái cửa xe, trước cửa tài xế đó. Thì nhà tôi lên nằm trên nó, nằm chỗ đó không ngồi được, nó một cái lớp ở trên sườn xe chở hàng. Và ra tôi Nghệ Tĩnh, trong đi trong mấy ngày mấy đêm ra tới Nghệ Tĩnh. Thì bây giờ kể lại thì nhà tôi thấy quả là một sự can đảm và sợ hãi. Nếu giữa đường một người đàn bà có xảy ra chuyện gì thì làm sao mà kêu cứu ai. Nhưng mà tôi thấy đó cũng là vì tôi vẫn nghĩ rằng nếu không đi thăm được, không có phương tiện thì thôi. Nhưng mà nhà tôi cũng nghĩ rằng cố gắng đi được chừng nào chừng đó, cho nên cái chuyện đó xảy ra. Nhưng may ơn trên cũng không có điều gì. Thì lẽ nhiên là mình đi tù rồi thì mình cũng ở nhà, thì một người vợ chay yếu thân mềm, không có vốn liếng, không có tài tháo vát, thì
phải chịu cảnh khổ như bao nhiêu người. Cho nên thậm chí chỉ biết rằng tôi có nhiều người bạn đi tù ở nhà người vợ không thể xoay sở được, quá tuyệt vọng, và người ta đã tự tử. Ý như là tôi biết qua 3 trường hợp như vậy, để lại về con vì họ không có cách gì mà nuôi nấng con được. Họ tuyệt vọng một cách có thể nói là có thể trong giây phút họ không sáng suốt, nhưng cuối cùng họ tự kết liễu của đời họ. Cái đó là cái điều rất là đau đớn. Thưa ông thì ông chưa nói đến cái cảm tưởng của ông khi nhìn thấy người vợ của mình lần đầu tiên sau bao nhiêu năm xa cách bà, trông như thế nào, và cái cảm xúc của ông cũng như của bà đã xảy ra chuyện gì? Thưa, tôi kể một cái chuyện. Tại vì thế này, giữa mộng và thực, nhà tôi thường nằm mơ tôi về. Đó là tâm trạng của những người vợ tù. Thế nhưng mà thấy tôi về thật thì bà hỏi tôi trong giấc mơ là anh về thật phải không? Thì nhà tôi kể lại rằng tôi nói anh về thật đây. Thì bà bấu cái tay mình để coi có thật không, bấu tay đau thật không. Nhưng mà không, khi bà bấu cái tay mình rồi thì bà mở mắt ra, và dưới đường tiếng xe xích lô máy vẫn nổ đều trong giữa đêm. Nghĩa là tôi chưa về, nhưng mà trong nhiều giấc mơ bà thấy tôi về. Rồi bà tự cầm tay bà bấu vào tay bà để coi đó phải sự thật không. Nhưng 100 lần như vậy đều là giấc mộng. Thì hôm nay tôi trở về, đó có thật không là giấc mộng. Tại mộng và thật nó lẫn lộn với nhau. Đó cái điều đau đớn của một người mà khi mình trông chờ, mình mơ ước, nó thể hiện vào trong giấc mơ. Và khi mình tỉnh giấc mơ thì cái đó trở thành sự thật. Cái đó buồn lắm, khổ lắm. Tức là bây giờ đi một đoạn đường dài như vậy, một người phụ nữ mà nằm ở trên cái nóc của một cái xe đi đến đó thì tất nhiên người tù thì trông sơ sát thê thảm rồi, còn người đến thăm thì sao? Thưa, thì lại có như trước khi gặp chồng thì cũng chạy chuốt lại một tí. Nhưng mà cái chuyện đó sau này thì nghe kể lại, khi về rồi tù rồi nghe kể lại mới biết. Thì tôi có trách là sao vậy mà cũng đi, lại có chuyện gì xảy ra thì sao. Thế nhưng mà đối với bà thương chồng mà chồng ở tù tận với Bắc thì không đi được, thì trong lòng cũng có sự lo lắng ngẩn ngơ. Thành ra cuộc đời nghĩ lại đó, thì mình nên có một những giây phút để mà ca tụng những người mẹ, những người vợ mà có chồng, có con là những người tù cộng sản, để không có ngày về và đói khát, rách rưới, thăm nuôi giúp đỡ. Cái đó nó cũng gây nhiều sự gian nan. Thưa, thì khi mà bà đến ông hỏi thăm về những đứa con thì bà kể những cái gì trong những ngày đó, các con trong gia đình của ông lúc đó là sao? Thưa cô, thật tình khi một người vợ thăm một người chồng đang ở trong tù thì cũng không phải là để kệ khổ. Tại như vậy chỉ mang lại đau đớn thôi mà cũng giải quyết được. Cho nên cũng nói sơ sài thôi. Cũng nói cái kiểu mà giáo điều là an tâm học tập thôi. Ở nhà thì các con vẫn học hành, vẫn hạnh phúc đại khái. Xong rồi cái ngày trở về thì sao? Cái giấc mơ mà ông hoặc bà vẫn mơ đó nó thành sự thực thì nó đã xảy ra như thế nào? Trước khi chưa ra tù thì trong ra tù, nhưng mà về rồi cái sự thật nó càng phũ phàng hơn. Về lấy gì mà sinh sống. Thì tôi bắt đầu mưu sinh bằng một vài cái nghề, nghĩa là coi như đẩy một cái xe báo tới trước một bệnh viện Chợ Rẫy để bán từng tờ báo cho bệnh nhân. Tờ báo mua 5 đồng thì bán 7 đồng rồi, để đem cái với lợi về. Sau đó rồi đi chụp hình đám cưới, chụp hình già, và tôi có nghề chụp hình. Nhưng mà sau đó khi mà vào hộ khẩu thì chính công an lại kêu lên bảo là anh là người đi tù về, anh không được làm những cái nghề sau đây. Trong đó là có nghề thuộc về thông tin văn hóa, là cái nghề chụp hình. Đó, cho nên cuối cùng cũng phải dẹp. Như vậy là người đi tù về không có được làm, không được làm những nghề nào mà có liên lạc với quần chúng đại phái. Còn người vợ của anh ví dụ như đi tìm việc làm khó không? Các con đi học thì sao? Từ ngày lập gia đình thì nhà tôi vẫn ở nhà nuôi con. Trong cái đồng lương của một người chồng thôi. Nhà tôi không đi làm. Thì sau đó cũng phải đi làm những cái công việc chân tay trong thời gian tôi đi tù.
như là đi làm hạng bột, hạng giấy, để qua ngày tôi phải đi làm, đi bán chợ trời không có vốn, cho nên cũng làm những cái việc đó thì cũng đủ mua một vài cái mì cho con thôi. Thưa ông thì ông có thể cho biết cái câu chuyện mà trong gia đình ông sau đó có những cái vụ như là vượt biên, ông có thể kể như thế nào không ạ? Sau khi tôi về rồi thì tôi có cháu gái đầu sinh 1965. Khi cháu ra đi là khoảng 30 tuổi. Thì năm đó cháu thi vào Đại học Tổng hợp, nhưng mà có lẽ vì hồ sơ cho nên cuối cùng cháu phải xếp học theo lớp Nga văn chứ không theo được Anh văn. Trong khi con cán bộ, mỉa mai con cán bộ thì lại được xếp học Anh văn, mà con của những người lính Việt Nam Cộng Hòa thì xếp học Nga văn, nghĩa là Nga văn người ta chê. Thì cháu nó khiếu nại, cũng làm đơn khiếu nại thắc mắc, nhưng mà cuối cùng không được. Thì đó là cái bất mãn thứ nhất. Thứ hai là thấy cha đi tù về thì cạnh nhà cũng sa sút, cho nên cháu cũng muốn vượt biên. Trước hết là để học, cháu cũng thích học. Thứ hai là để nghĩ rằng có thể theo cái gương những người vượt biên trước có thể giúp gia đình được. Cháu đi hồi đó tôi không có tiền, thì tôi có một người em ruột ở Hoa Kỳ. Qua năm 75 thì cô nó có hứa cho cháu cứ đi đến nơi rồi có tốn bao nhiêu thì cô sẽ chung tiền cho người ta. Thì cháu đi nhiều lần rồi, nhưng mà lần nào trở về. Một lần đó thì xuống Rạch Giá rồi đi. Thì độ 5 ngày sau thôi, 2-3 ngày sau thấy cháu về thì gia đình cũng mừng khấp khởi, cũng nghĩ là chuyến này đi lọt rồi. Nhưng mà chờ 5 ngày, 10 ngày, 15 ngày, 20 ngày, 25 ngày thì hoàn toàn không có tin tức gì. Thì chủ ghe có liên lạc thì cũng nói rằng cũng chưa đến, thôi cứ chờ. Thì đến cái lúc nào đó thì cái sự chờ đợi nó thành sự tuyệt vọng. Thì có nghĩa rằng cái ghe đó hoàn toàn mất tích giữa Thái Bình Dương mà không có một ai sống sót. Nếu có người sống sót thì họ đã đến đảo, họ tin về cái sự việc của cái tàu. Nhưng mà tôi nghĩ cái tàu này đã mất tích luôn, không có một cái tăm hơi nào. Quý vị thử nghĩ là một cái tàu trên một cái biển rộng mênh mông thì như một chiếc lá khô, một con muỗi mắc trong cái giông bão. Cho nên tôi nghĩ rằng cái số phận là đưa đẩy vào cái tàu đó hoàn toàn chịu, không có một tin tức gì. Thì nhìn lại cái sự ra đi, sự bất tích của con tôi nghĩ rằng bây giờ nhìn lại cuộc chiến này, không biết bao nhiêu gia đình gặp hoàn cảnh như tôi. Phải riêng tôi có gia đình là 5-7 người anh em, có gia đình là con trai và dâu và 2 cháu nội đều lâm cảnh trạng mất tích đó. Và tôi đoán rằng trong cái cuộc ra đi tìm tự do có hàng trăm ngàn người bị phải chìm xuống lòng đại dương. Cho nên cái đau đớn đó tôi nghĩ nhiều khi tôi phải an ủi với gia đình là đó là cái chia sẻ đau đớn chung cho cả cái đau đớn của dân tộc. Bao nhiêu người đã chết trận địa, bao nhiêu người đã cuối cùng năm 75 đầu hàng rồi vẫn còn chết, bao nhiêu người đã chết trong vùng cái mới, bao nhiêu người đã chết trên sông trên biển để nghĩ rằng có thể đi tìm tự do vì chối bỏ chế độ cộng sản. Cho nên nhìn lại thì đó là cái đau thương chung của dân tộc mà mình có đóng góp một phần nào trong đó. Cho nên thôi thì mọi sự đều là định mình an bài. Cái định mình của đất nước mình như vậy, cái định mình của gia đình, từng một gia đình như vậy thì mình phải chấp nhận. Gia đình ông có bao giờ đi tìm cháu không? Tôi thấy người ta xác nhận cái tàu đã ra khơi, đã ra Hải Phòng rồi. Tôi nghĩ là không hy vọng để đi tìm. Mà tôi nghĩ rằng thôi thì thà cho con mình nó chết như vậy đi. Chứ mình tưởng tượng rằng nếu con gái mình lưu lạc ở một cái làng xóm nào bên Thái Lan trong bao nhiêu năm như vậy với thân đàn bà con gái, thì mình liều có chịu cái nỗi đau đớn của khi mình biết rằng con gái mình đã trải qua những cái ngày sống ở trên đất Thái như vậy không? Cho nên tôi nghĩ chết thì cũng là một cái điều ai cũng phải chết như vậy cho nó xong. Nên tôi cũng hy vọng, mà tôi cũng mong ước rằng sẽ tìm lại con tôi sống sót ở trên một cái làng nào
thậm chí là một cái chuyện mà không may ấy, xảy ra trên đất Thái Lan. Thưa ông, gia đình ông cũng hy sinh rất nhiều, chịu đựng quá nhiều cho cái cuộc chiến tranh miền Nam. Mà khi nó kết thúc như thế thì ngày hôm nay không có hận thù gì ai không? Chiến tranh là vậy. Hận thù thì không hận thù, nhưng mà quên không bao giờ quên. Vì đó những cái bài học mà cho cuộc đời, không cuộc đời mình, cuộc đời tất cả, bài học cho cả đất nước. Tôi chỉ mong sao những người cộng sản, người thắng trận biết tôn trọng dân để làm cho người dân sung sướng hơn. Cái ngày vào tù, tôi thường nói với anh em cái ngày mà bị bắt tập trung tù, nếu bọn mình vào đây, ngồi ở đây, nằm trong trại tù này, mà nếu ở ngoài bây giờ dân chúng họ sung sướng hơn, họ hạnh phúc hơn, vì họ vẫn cho rằng là bị Mỹ ngụy kìm kẹp. Con cái được học hành tốt hơn, thì cái việc chúng ta vào đây thì cũng ok, đúng thôi. Cô có nghĩ như vậy không? Nếu mà những người chúng tôi vào nhà tù để cái miền Nam được tốt đẹp, được cải tạo tốt đẹp hơn, nói thì danh từ mỹ miều là cách mạng, thì cái trường đó đương nhiên cái lịch sử như vậy. Nhưng mà không, từ ngày miền Nam sụp đổ thì miền Nam nó còn tệ, nghèo đói, nó còn hơn miền Bắc. Và cái vấn đề mà tôi quan tâm, vấn đề đạo đức bị không còn gì là đạo đức, bị băng hoại, sợ băng hoại hoàn toàn. Và nhất là con người không có quyền làm dân nữa, không có gì là tự do, là độc lập, là hạnh phúc nữa. Cho nên cái điều đó là điều quan tâm và cái điều suy nghĩ của một người dầu trải qua những ngày tù đầy, dầu trải bây giờ cái miền Nam của mình không còn nữa, nhưng mà thực sự dân chúng có được hạnh phúc hơn xưa không? Với những cái danh từ gọi là cách mạng, là giải phóng, thì cái đó người dân họ hiểu. Và tôi nghĩ rằng cái chế độ bào tàng nội dung sẽ đi qua. Có người nói với tôi đó, vì sao nô lệ Tàu như vậy mà chứ không mất nước, nô lệ Tây như vậy mà vẫn độc lập được, vì sao chế độ cộng sản mới có 30 mấy năm mà quý vị bi quan đến như vậy? Tôi nghĩ rằng chúng ta cũng hy vọng đi, cái chế độ nào mà nó không đi hợp đồng dân nó sẽ đi qua. Đó là cái điều hy vọng của tôi trong những ngày cuối cùng còn lại trong cuộc đời này. Thưa ông, thì chúng ta nói đến chính nghĩa rồi thế nào cũng thắng, nhưng mà rõ ràng như ông phân tích ban nãy là chính nghĩa đã thua. Vậy thì thưa ông, vì sao trong các cuộc chiến tranh miền Nam mà chính nghĩa đã bị thua thưa ông? Thật tình cuộc chiến tranh miền Nam chỉ thấy là ở miền Bắc thì có Liên Xô, Trung Quốc, ở đây thì có nước Mỹ và các đồng minh. Tức là chúng ta gần như phải nói là một cuộc nội chiến giữa hai phe cộng sản và tự do. Một phe cộng sản thì được Liên Xô và Trung Quốc cộng yểm trợ, một phe tự do thì được Mỹ và các đồng minh, và cho là Việt Nam là tiền đồ tự do. Nhưng mà sự thật, cái chiến tranh nó tùy thuộc các lực lượng mà viện trợ, lực lượng áp đảo của đôi bên. Nếu mà bên chúng ta bỏ dở cuộc nửa chừng vì chính sách của Mỹ thì chúng ta cũng đành chấp nhận. Chúng ta chiến đấu, chúng ta không đúc đạn được, không đúc súng được, chúng ta không có tiền nuôi quân được, thì cùng hai miền, nhưng mà Trung Cộng và Liên Xô họ trường kỳ kháng chiến hơn, có nghĩa là họ quyết đạt mục đích, trong khi chúng ta thì chính sách của Mỹ nó thay đổi khi này khi nọ, và chúng ta thua. Lại có nhiên là một phần phải nhận trách nhiệm của mình, nhưng một phần thì chúng ta, tại vì cái nước yếu, nước nhược tiểu, chúng ta phải nhận viện trợ. Và cái phe viện trợ nào mà có cái sức đi đường dài, có cái quyết tâm thì phe đó thắng. Như vậy thôi. Còn người lính chúng ta chiến đấu cũng dũng cảm, có thua gì người lính nào trên thế giới này đâu. Thành cái thua cuộc tôi cho là một cái vần nước, thì hy vọng rằng cái vần nước nó sẽ thay đổi, và chúng ta người hải ngoại sẽ có dịp trở về để mà xây dựng quê hương khi cái chế độ cộng sản từ nó phải tan ra. Thưa ông, thì trong sách sử về cuộc chiến tranh Việt Nam thì có những tài liệu họ gọi cái cuộc chiến tranh này là cái cuộc chiến tranh xâm lăng của người Mỹ.
the invasion of Vietnam, thì ông có thể cho biết suy nghĩ của ông về cái quyết đoán đó. Cái chuyện này thì ngày xưa với Tổng thống Diệm cũng có nêu ra là nếu để quân Mỹ đổ bộ vào miền Nam để giúp cho miền Nam thì là miền Nam không có chính nghĩa. Tuy nhiên cái sự khôn khéo của Bắc Việt đó, Bắc Việt cũng có những dàn cố vấn Trung Cộng vẫn tuôn vũ khí vào, nhưng mà cái tuyên truyền là một chuyện mà sự thật là một chuyện. Chúng ta có thấy người Mỹ tới miền Nam để mà chiếm đất đai hay là để mà chúng ta có tài nguyên gì để mà đem về Mỹ không? Mà nước Mỹ nước giàu có, chẳng qua là vì chính sách của họ mà chúng ta phải thua cuộc thôi. Còn cái xâm lược, cái thống trị là cái đó do cái sự tuyên truyền thì nó phải có giá trị thực sự. Cái tuyên truyền nó không có giá trị gì, nó chỉ trong giai đoạn nào đó và nó chỉ làm mê hoặc được lòng dân, nhất là dân ngu mà thôi. Thì cái điều tôi trình bày với cô như là quý vị thấy rằng sau tháng 4 1975 thì miền Bắc vô thì thậm chí đem một chục cái chén ăn cơm ở miền Nam không đến nỗi Mỹ bóc lột một chén ăn cơm. Và thế này, tôi nói cái chuyện nó buồn cười thế này. Cháu nó kêu tôi bằng cầu ruột, tôi có người chị lấy chồng trước năm 1975 ở Bắc. Nó là kỹ sư ở Hà Nội. Nó vào nó hỏi tôi thế này, kêu tôi bằng cầu, tôi hỏi thế này: con hỏi thì cầu tha lỗi, thế thì mờ ở trong này có bị bọn cảnh sát nó hiếp không? Thì toàn là một cái sự tuyên truyền như vậy mà vì dân miền Bắc ngu đần quá cho nên họ vẫn tin tưởng, cho nên họ dốc lòng họ đi, họ giải phóng, họ là giải phóng miền Nam. Nhưng vào sự thật họ vào thấy thường rất ngỡ ngàng. Nói như vậy thì giải phóng họ, còn trong mình ra giải phóng miền Bắc thì lịch sử đã sang trang, đã xếp lại rồi, nhưng bài học sẽ không bao giờ chúng ta quên được. Vậy thưa ông, ai là người có trách nhiệm trong cái cuộc gây ra cái cuộc chiến mà 58.000 người Mỹ chết, trên 1 triệu lính Nam Bắc chết và trên 2 triệu người thường dân ở Việt Nam đã bị... Cái vấn đề này đúng thôi, với cái cương vị của tôi, vấn đề này cũng tương đối lớn, kết án một cuộc chiến tranh. Nhưng mà cô biết là sau 1954 khi hiệp định Geneva ký kết thì miền Bắc chia hai miền, nói là 2 năm sau tổng tuyển cử. Nhưng mà chúng ta biết rằng cộng sản nó sẽ dùng thủ thuật lưu manh để nó chiếm đoạt các phòng phiếu hay là sự tuyên truyền của nó, trong khi chúng ta chưa đủ mạnh để đương đầu, cho nên cái cuộc tổng tuyển cử không thành. Thì chỉ thấy nước Đức, Nam Hàn và Bắc Hàn cũng sống với nhau rồi cho tới nước Đức cho tới 89, mà Nam Bắc Hàn cho tới ngày nay thì miền nào lo miền đó cũng sống được thôi. Nhưng mà cái sự quyết tâm của Hồ Chí Minh với sự chỉ đạo của Liên Xô và Trung Quốc là bằng mọi giá phải thôn tính miền Nam. Cho nên cái việc mà Võ Nguyên Giáp Hồ Chí Minh xua quân vào miền Nam để giết gần 2 triệu người miền Bắc và để xẻ dọc Trường Sơn để cứu nước, thì cũng như là Lê Duẩn đã nói, nếu mà Trung Quốc viện trợ bao nhiêu đó thì chúng tôi chết 100.000, nhưng mà viện trợ ít hơn chúng tôi chết 1 triệu, lấy xác người ra để xây thành chiến thắng. Cho nên chúng ta chỉ thấy chúng ta là chống đỡ. Vài một phi vụ mà oanh tạc miền Bắc chỉ gọi là để mà là có tính cái tuyên truyền thôi, cũng như là để khoa trương cái vũ lực thôi. Thật tình chúng ta đã xâm lấn ở đâu mà chúng ta thiệt thòi khi miền Bắc tuồn lính vào du kích, rồi quân chính quy vào, cuối cùng xe tăng rồi đường ống dẫn xăng vào, thì cuối cùng ta thì chỉ thấy chúng ta chỉ sống một miền Nam, muốn có miền Nam sống yên ổn và thanh bình thôi, không xâm lấn ai, và chúng ta chấp nhận rằng chúng ta sống miền Nam miền là không có cộng sản, có tự do. Nhưng mà Hồ Chí Minh vẫn áp đặt cái chuyện đó, theo cái chuyện gây ra chiến tranh, rồi người Mỹ đến, và trước cái sự gọi là kiên trì của chế độ những người viện trợ như Liên Xô và Trung Cộng, thì cuối cùng đến kết quả nào như cái tham vọng của Đảng Cộng sản Đông Dương cũng như là Cộng sản quốc tế, dưới cái sự chỉ đạo cho Hồ Chí Minh phải hoàn thành nhiệm vụ, thì cái đó
sau này ai có tội lịch sử sẽ lịch sử kết án. Thưa ông còn những cái điều gì suy nghĩ ông muốn chia sẻ mà chúng tôi chưa có hỏi không? Xin ông nói. Để kết luận cái cuộc nói chuyện hôm nay thì bây giờ quý vị là những người con em, là những người cũng như những người lớn tuổi đã sinh sống trên đất Mỹ. Đây là quê hương thứ hai. Việt Nam vẫn là đất nước của chúng ta. Thì cái bài học thứ nhất là đừng bao giờ hòa hợp hòa giải hay là phải làm những cái gì mà Cộng sản sợ, chứ đừng có sợ gì Cộng sản làm. Và chúng ta hy vọng sự hiểu biết đó, cái trí tuệ của các em ở trong trường đại học bây giờ cũng như những em đã tốt nghiệp và sinh sống sẽ là hữu ích cho quê hương một ngày mai. Thì chế độ Cộng sản đã tàn tạ cái khắp thế giới rồi, không có lý do gì còn ở Việt Nam được. Mà Đảng Cộng sản ngày nay đó, nó không còn cái lý thuyết Cộng sản nữa, mà nó chỉ là một cái gọi là một cái đảng, nhưng mà là băng đảng. Họ vin vào nhau, họ cấu kết với nhau vì quyền lợi. Thì tôi thấy cái chuyện đó rất dễ tan rã, vì bây giờ họ không còn lý tưởng. Xin cảm ơn cuộc phỏng vấn của chị, và tôi nghĩ đến đây cũng tạm ngưng được. Xin cảm ơn anh rất nhiều.